Ok, bắt đầu cả livestream tối ngày hôm nay thôi. Chúc mừng mọi người là con Sherlock Holmes The Awakened. Là tập 5 nha mọi người. Vô game luôn. Anh em coi không hiểu coi lại từ tập 1 nha. Con này nó nặng cốt truyện lắm. Tôi đang gắng làm con này, chắc con này khoảng cỡ 7-8 tập là xong à. Thôi vô luôn xong rồi. Tập trước là mình đã biết thông tin là có cái căn hầm bí mật. Bây giờ phải đi kiếm chìa khóa. Làm thế nào để cho Watson có thể giúp đỡ được. Tân nhập thành công nè. Chưa. Đúng rồi. Dùng bệnh nhân để đánh lạc hướng. Ok. Thả thằng Napoleon ra. Người ta cái này. Vậy là thả thằng Napoleon ra. Này đúng không? Không là cái nào ta? Cái này nè. Nhớ là Napoleon nó ở phòng nào ta? Nhớ là nó thật là cái Napoleon là cái phòng giam nào ta? Nhớ đợt đó là nghe đây mà. Này đúng không? Cho bẻ khóa tảng này ra. Cái đi lố rồi. Cho xuống nấc đi lên nấc. Cho xuống nấc lên nấc xuống nấc. Vô lại coi được chưa? 2 hào chưa được. Xuống thêm nấc nữa. Kia cũng vậy. Được rồi nè. Đó. Ok, còn 2 cái nữa thôi. Lên 2 nấc và 2 nấc. Còn 1 cái là lên 1 nấc là được. Ai kiên 1 2 1 nấc. Rồi vô lại coi được chưa? Chưa được, phải lên thêm nấc nữa. Nấc. Ê, từ từ bấm lộn. Nấc nữa rồi, ok được rồi đó. Hào mới đi tập thể dục về. Dễ Hào, tập gym hả Hào?
Ok. Bạn không thể quay lại. Khi rời đi, chắc chắn hoàn thành các thứ bạn muốn. Ở đây, đi. At last, you Cuối came to cùng, your senses. bạn đã... My humble apologies, Và xin Emperor. lỗi Spare me nghiêm your túc của groveling, tôi. Englishman. Of course, you Bây are giờ right, cho này đánh as lạc hướng mấy ever, thằng for lính you canh see, time is of the để tôi essence. chạy lên trên kia. The royalists have risen again, and your darling Josephine needs you. Paris needs you, mon amour. But the guards upstairs thôi à. in reception stand in your Cứ tập đi way. Hào có đâu gì đâu, tập bình thường. They will pose no Nếu từ hồi trước tôi problem tập for the likes từ of cái bắt đầu me. nó khỏe lên. Merci, Englishman. When I return to Les Tuileries, I shall make you a general. Oh, you are too kind, Emperor. Now go. Your freedom awaits. I am coming, Josephine. Nó quậy cho tụi kia. Rồi vô vai của Watson rồi. Over here. Holmes, what are you doing here, and where did you get that outfit? It is unimportant. I require your assistance. Rồi sự giúp đỡ của ông. What is happening, Holmes? I need an explanation. It's quite simple. I created a distraction so that I could tell you something important, and in turn, I need you to acquire something important for me. How can you call any of this charade simple? Watson, we can discuss this later. Time is of the utmost importance. The kidnapped people may Rồi bắt still cóc be. vẫn còn ở This is đây. what I know so far. What? You really found all this on your own? Focus, Watson. I need you to find a Tôi cần ông key tìm that được will cái be chìa most khóa. unique. All the details are in my notes. Logic dictates that Gygax will keep it near her. Once acquired, you must get it to Bạn me. phải lấy Perhaps nó the đưa cho tôi. kitchen dumbwaiter could be of use. Holmes, I can't do this. I'm no spy. Tôi không phải là Yes, you gián can, điệp. Watson. You are Tôi không thể lấy unfailing and được. dependable. Bạn có thể mà. Dr. Watson, visitors are not permitted back here. I'm terribly sorry, Mr. Kuntz. After the war, my nerves, I fled all that commotion. It is nothing. A patient attempted to escape. He will not get far. Now, if you would like to follow me. Giờ Watson rồi. Theo cái ông bệnh nhân. Minor birds, if I'm not mistaken. Beautiful creatures. How sad that they're caged here. I want them to fly. Chúng bay. I don't want to guard block B tonight. Không muốn gác ở khu B. B ghê quá. B có con nhỏ kia. Chuyện 2. I'm struggling to remember something. Đi đâu đây? Đi theo này đúng không? This area is off Khu bị limits. cấm. A patient has escaped. Một bệnh nhân đã trốn. Nên thằng tôi đốc không thả. Bếp. Hình như là chút xíu mình sẽ thả đồ ăn từ đây xuống nè. Có thả chìa khóa từ đây xuống. Looks dusty but functional. Oh, we never use that. I think it connects somewhere downstairs. Tôi ám ảnh là tập trước. Yếu thật chứ. Để mai mốt tôi livestream game kinh dị không cho coi. Ah, Dr. Watson. Just the man I wanted to Chỉ là một người đàn ông tôi muốn gặp. I'm Tôi ngạc nhiên surprised you're khi not trying to catch bạn không cố that gắng escapee. bắt kẻ Please, trốn chạy. my time is far too valuable. Cảm ơn, thời gian của I tôi hope quá Nurse quý. Kuntz has Tôi hy been vọng taking good care of you. He has certainly kept me out of trouble. Professor, it is time for your appointment with your next patient, Mr. Wolf. Herr Wolf can wait until tomorrow. I wish to speak with Dr. Watson. bà này có chuyện gì đây As nè. you wish. You still see patients yourself, even as the director of this entire facility? Only the important ones. And yet I rarely get to pick the brain of a man like yourself. I think it is time we got to know each other. No? I'm afraid there's not much to know. I'm just an average chap living a rather prosaic life these days. Dr. Watson, those of us who pursue knowledge are anything but average. Now, who are you?
Giờ bạn là ai? I'm a physician in search of a stimulating career. Tôi là I một have bác patients, sĩ. yes, but admittedly, I'm more interested in the cutting edge of medical research. So when I read about the Black Edelweiss and your work on the healing of minds, I simply had to learn more. I suppose my Edelweiss was always destined to attract other curious minds. But before we continue, I want you to understand one thing. A broken mind can never be truly healed. Tâm trí tàn vã thì không bao giờ được chữa lành. I see. So, what exactly do you do here? It is simple. If you cannot fix a person's nature, you must force them to forget it. Surely there are other methods of treatment. How naive. You remind me of a man I once knew, Professor Becker. But we do not speak of him anymore. A colleague? The former director here. One day he realized that Giám đốc cũ ở đây, một ngày anh ta nhận. Mình đang đi kiếm cái chìa khóa đó. Giả bộ. already, Doctor? Anh đã chán tôi rồi phải không? How rude of me. I was absorbing your wise words, Professor, and must have got distracted. Was my conversation boring you? No, not at all. Cái này game I kinh dị merely- đâu có đâu. No, no. Cái này I game understand gọi là fully. You're not trinh thám seeking giải đố á. conversation. What do you Hồi mean? trước có coi con sao lớp hông của tôi rồi nhớ không? Your mind Phần này phần tiếp theo. craves truth, but not in this form. Phần này phần You must witness a Phần này gọi là practical tiền trẻ của phần đó chứ không phải tiếp theo. demonstration if you are to learn. I'm certainly intrigued. Would that be possible? Of course. I propose a journey between the jury of the human brain. You will not leave without being truly enlightened. Kuntz, take Dr. Watson back to the courtyard. Then tell the nurses to prepare the Cô gái và operation and con the girl búp is bê. here. Yes, Professor. Our preparations will take a little time. I will come for you soon, Doctor. Làm thế nào để dụ được cái bà hồi nãy người ta gọi là gì đó? Bà tiến sĩ hả? Ra khỏi cái văn phòng của cô ấy. Không đúng, đúng được con cái. Quét từ từ nó cũng ra. Nhưng rất quan trọng. Tay luôn. Anh cũ này sao mà cái ông nó biết được. Bệnh nhân gác bảo vệ nè. Giấy y tế. Thì chưa đủ thông tin rồi. Chưa đủ thông tin. Tao để cái bà này quan tâm tới Hàn Quốc. Bây giờ mình phải dụ bà ra ngoài khỏi cái căn phòng của bà để mình lấy chìa khóa đưa cho ông Sherlock Holmes. Trọng nè. Đánh dây y tế. Chưa. Cái vậy là chưa đủ thông tin rồi. Chọn đại con nó ra không? Anh xui nó khi ra đó. Nó hai cái nè, còn cái màu vàng nữa thôi. Cái cuối. Không đúng luôn. Thì thiếu thông tin rồi. Quốc là một bệnh nhân quan trọng đối với giáo sư. Cái bà giáo sư hồi nãy.
Bây giờ á, mình phải làm sao để cho nó bị phân tán á. Phải đi khám cái ông này, ông Quốc. Sau đó mình sẽ lãng vô trong cái phòng. Bây giờ chắc phải làm cho ông Quốc bị điên lên hay sao. Quốc ở đâu? Blood in the water. Someone must Máu have washed trong their nước. hands here recently. What have we got ourselves into, Holmes? Súng nè. Perhaps I should take this. Có lẽ tôi Although nên I cầm hope theo it cái won't này. be needed. Đeo theo súng. Did a child make these? Ai vẽ bậy trên bàn đây? Chung người mình có súng rồi. Tìm thêm manh mối. Quản lý. Cần điều tra nghiêm trọng hơn. Bệnh nhân đặc biệt Quốc đã chuyển tới phòng bệnh nhân 2 ở tầng trệt. Tất cả các bệnh nhân phải được loại khỏi lịch trình của tôi. Cái gì? Báo cáo bệnh nhân. Good lord, that's a lot of records. Tấm hình nè. Photograph seems recent. Tấm ảnh có vẻ là gần đây. A commemorative photo album. Ảnh kỷ niệm. Been a while since I've been in one of these. Thì mình mối. Quá sợ nào không quét được đâu. Đi kiếm rồi. Chắc hồi bữa tôi quét rồi sao? Vô được. I hope you're finding your room comfortable, Dr. Watson. Làm sao đây? I hope everything is to your liking, Dr. Watson. Sao để cho bả ra khỏi cái phòng đó ta? Did you hear that a patient escaped? All the guards rushed off to find him. Game này chơi là phải xài não. You are Mr. Wolf. Đây ông này ông am I Quốc right? nè. Oh, hello. Who might you be? My name is Dr. John Watson. I wanted to talk with you, if you didn't mind. Ah, doctor. I don't suppose you could help. I Tôi không cho simply rằng bạn có forgot thể where giúp I am. đỡ. We're in the Black Edelweiss, Mr. Wolf. It's an asylum in Switzerland, and you are one of its most important patients. But why am I here? That's what I was about to ask you. I can't remember. Sorry, I can't remember anything. It's all right. You Ông don't này need giống như to người push. gọi là Try người to người Đức à. relax. Let the thoughts come and go. Now, what comes to mind? Tụi này ngồi thôi miên không? Mr. Wolf? Oh, hello. Who might you be? We just went over this. I'm sorry, but I don't think we've met. We were just discussing this facility, the Black Edelweiss Asylum, and why you are here. Tại sao bạn lại ở That đây? name does sound familiar. Holmes, the things I do for you. Excuse me, who are you? And who's this Holmes fellow? I am Dr. Watson, and Holmes is Ông này ông bị mất trí nhớ tạm my thời. imaginary friend. That's just a little joke. Gọi là don't ông mind cứ me. hỏi tên Why am ông I Watson here, hoài luôn. doctor? Am I sick? I'm sure I can take a look. Tôi quan sát ổng coi. Liệt mặt. Một bên mặt bị liệt. Thói quen hút thuốc, đúng không? Ổng hóa chất. Mờ dần theo tuổi tác.
Sắc tố da. Có thể làm dùng thuốc lá không uống thuốc nhiều. Ta. Đậu bị gì nè. Hai vết sẹo sâu. Đường mổ chính xác. Bị ốm và điều trị không hiệu quả. Bệnh tật do bản thân điều trị. Chọn cái nào để ta? Bị ốm và điều trị không hiệu quả. À, ông này ông bị liệt mặt là do ông phẫu thuật não. Vậy là chắc là cái này nè, bị ốm và điều trị không hiệu quả nè. Chắc rồi, tại vì ổng bị bệnh não nè, xong rồi mổ ổng xong cái ông bị liệt mặt luôn. Còn ông nhớ quên luôn. Dear Lord, what did Gygax do to you? Excuse me? Who are you? Oh, never mind. Cái ông này gọi là bị chữa ghét mà bị khùng luôn, chữa không hết. Yeah. Ok, ra được một cái rồi. Ông Quốc thì thật ra là giáo sư Baker. À, ông này là ông giám đốc của bệnh viện này. Ông ấy hiện đang gặp vấn đề về nghiêm trọng về trí nhớ, nhưng vẫn giữ được khả năng viết. Rồi, có thêm một thông tin. Đúng luôn, ngon. Nếu Baker có thể viết, có lẽ anh ấy có thể thu hút được sự chú ý của cái bà giáo sư giả mạo hồi nãy. Viết cho một lá thư. Ngon Hello nhờ. again. You won't remember me, but we've met before. I am Dr. John Watson, and you are Professor Becker. You were the previous director of this facility, the Black Edelweiss. Professor, really? Actually, that name does sound familiar. Wait. Let me write it down. I tried to Tôi viết nó remember ra. the writing, Tôi sẽ but cố they gắng nhớ always lại get những just kỷ out niệm of thông qua reach. viết As a lách. matter of fact, I have more for you Ngon. to jot down. Oh, yes, please, anything. Professor Gygax did this to you. She made you forget everything, even who you are. But we will play a trick on her. We will write Thì a cái bà letter kia so gọi that là she chơi learns her lesson. chiêu, Put down what I dictate. làm cho bị điên. Dear Professor Gygax, your vile work has ruined countless lives through needless suffering. Your methods serve nothing but to show your own sick emotional state. Sao bệnh nhân tâm thần thế kỷ thứ 19? Nó tại do cái môi trường á. You will be brought to justice, and the world will know your cruelty. And by the time you make it to my cell, the police will already know the truth of how you came to be director of this asylum. Signed, Professor Becker. There, it's done. Now, hold on a minute. Quên nữa rồi. Who are you? My Bye-bye. name is John Watson. I'm a doctor from London, a veteran of Afghanistan, and I wish to be a writer, though deep down I fear I lack the talent. And presently I'm risking my life to help my brilliant detective flatmate in the pursuit of a cult of kidnappers, even as I fear it may destroy him. I'm tired and hungry, and I have not had a good bath in weeks, and yet despite it all, I feel alive. Any more questions? Good heavens, sir. You're as mad as they come.
excuse me, who are you? I don't know why I keep doing this, expecting something different. Giờ mình sẽ đi qua cái chỗ đây là văn phòng thôi, đưa cái tờ giấy này cho cái bà giáo sư hồi nãy, xong cho bà chạy ra. One of the patients asked me to deliver this note. It's for Professor Gygax. Thank you, Doctor. Leave it with me. Tôi cho bà chạy ra ngoài. Bây giờ chạy ra ngoài là tôi chạy văn phòng, tôi lấy chìa khóa liền. Unbelievable. Kunz, with me. Rồi, đi rồi. Phải văn phòng cướp chìa khóa rồi. Nhanh lên. Nothing special about this. Gì đặc biệt chứ thứ này. Đây. Close, but I don't think this is the key. This is too small to be what Holmes asked for. Phải. Tới 6 món luôn á. Ký. Cái này để từ từ đọc. Lá thư. Cái nữa. Đây nè. Cái này đúng không? An Edelweiss relief about 2 inches in diameter. This must be what Holmes was after. Đúng rồi. Tấm. Có chìa khóa rồi. Đó. Không, mình phải chạy qua bếp á. Bếp ở đâu ta? Cái nhà bếp đâu ta? Đây. Thả xuống đây nè. Thả xuống dưới cho Sherlock Holmes. Lấy được con dấu rồi. Không phải là con dấu đâu, thật ra là nó đúng, nó ịnh vô cái chỗ kia thì nó mới mở được á. Sherlock Holmes lấy. Ngon. Chạy tốc độ. Thấy ghê vậy. Mở con dấu nè. Cánh cổng tới địa ngục. ISO. Ông còn ca la nào không? Chắc còn. Nếu con này tôi làm một tí thì sẽ có K2 của Assassin. Ơi, cái khu này dạy học nè. Rồi. Này là mấy cái người bị bắt gọi là bị điên hết rồi. Oh, the smell. Ghê trời. Ôi, chắc xác không nó dục đây à. Máu kìa. Judging by the remnants of blood and flesh, these instruments were used for Phân dismemberment. tách xác rồi xong nó dục xuống đây chắc luôn. Dear God, is that Bộ phận cơ thể. body parts? Utterly inhuman. Quá tàn nhẫn. Nó thí nghiệm xong rồi, kiểu mà ai mà chết á, ở đem qua đây nó phân xác xong rồi nó đi, nó phi tan luôn. Nói chung những cái phần game Sherlock Holmes đều tạo hình khác nhau. Sherlock Holmes lúc này Sherlock Holmes còn trẻ, mặt nè, trẻ măng.
Sao sớm hơn cái gì vậy? Cái đầu kìa. Não à. Tao thử viết tại chìa khóa kìa. Đây là nhân tạo. Hàng đá quý. Hàng có đá quý. Ghê quá ha. Trời. Phải không ra ta. Món nữa đâu. Vậy. Món nữa. Khóa này. Đúng rồi, chìa khóa này nè. Tập trung vô nó mới được. Và sân bóng. Dép. Cái này nó đang nghiên cứu cái gì ha? Looks as if it's been recently used. Ôi, chỗ này chỗ thí nghiệm nè. Đúng là kiểu mà kinh dị luôn á. Máy phát điện. Giật điện cái người ngồi trên ghế. Full grain leather straps. Impossible to escape. Hai cái phần sau là về trường là Sherlock Holmes trung niên. Phần này là kiểu mà Sherlock Holmes mới vô nghề. Còn Watson thì mới gặp Sherlock Holmes. Cái phần sau này là kiểu hai người thành bạn rồi. A very professional brain dissection. Một cuộc mổ xẻ chuyên nghiệp, mổ não con chim ra kìa. Cái ghê vậy? Đi ai vậy? Hãy đến và cầu khẩn Chúa vĩ đại. Get out of my head! Rồi, ai vậy? The One. Lord! Splinter your soul and become a servant of Please! Con này kinh dị No ha. more! Stop it! Watson! John! Somebody! wretched mortal. Do not fear what is to come. Let him rupture our world anew. Awaken and let the World behold! The light of the Rồi, abyss. lại bị lại cái khu này nữa rồi. Get out of my head. Khỏi đầu tôi. Một mớ thông tin nè. Một điều gì đó rùng rợn đã diễn ra trong trại tị nạn này.
Người nước ngoài bị bắt cóc. Hiện đàn ông kỳ lạ bị giam dưới tầng hầm. Anh ta đã biến mất, không một dấu vết, chỉ để lại một cái giọng nói thình lình. Ông nói về những điều kỳ lạ xuất hiện. Chúa vĩ đại. Hết chưa ta? Phải không? Có gì hết á? Đây là hiệu điển. Đây là hết thông tin rồi. Cái người đàn ông nó biến mất rồi. Cái người mà hồi nãy nói về tâm trí tôi á. Để cái gì? Cái gì ghê vậy? A hydraulic elevator? How ingenious. Đi lên. Đi thang máy. Watson? Holmes, What are you still doing here? still? I was trying to find Tôi đang more tìm kiếm thêm thông information. tin. Did you think I was just going to sit in my room twiddling my thumbs? Tớ là ngồi trong phòng của I mình. asked you to find the key. I had Tôi everything yêu cầu else ông under kiếm tờ control. giấy chìa khóa. Says the man who looks like he saw a ghost. I am fine, Watson. You're hardly fine. You reek of congealed blood and chemicals. What did you see down there? Never mind me. Where's Gygax? I'm afraid she's over Ông there. quá sợ ông nói về... Sounds like that when I Ý, entered. cái gì? On my word. What? She was our biggest lead. Yet another wrinkle in our investigation. What do we do now, Holmes? Hush. Let me think. Ở Mỹ cho chùm khói đen. Ngồi vô ghế sóc điện. Cái bà gì bà giáo sư bà chết rồi nè. Bà bị cái giết đâm vô mắt. Chết rồi. Pencil is buried deep all the way to the Đâm tới brain. tận não, chết ngay lập tức. No traces of blood on her clothes. Must have got on her white overcoat. Mà cái áo khoác ở ngoài đâm vô máu nó không chảy dính vô trong người. The patients here wear the same robes. Ý con đâu? Có một búp bê hôm qua nè, How tôi did she- đi It end up here. nó kết thúc ở đây. We'd better inform the local police about this. You're right, Watson. But first, we need to determine Bây where giờ our phải báo case cảnh goes sát. next. Thì mình tìm thêm thông tin thôi. Sao bà này chết thôi? Gãy manh mối luôn rồi. Dẫn đến đâu tiếp theo? Tôi chọn đại luôn, hên xui nó ra, nó quét cái lại ra gì. Cái nè. Cái nữa, đánh giá y tế, chắc này đúng rồi đó. Bức thư. Chọn tới cái cuối cùng mới đúng. Một số bằng chứng chỉ ra New Orleans có vẻ như kẻ bắt cóc đã tranh thủ các dịch vụ hàng. Bắt đầu cái câu chuyện này vô ngõ cụt rồi. Hai Peter. We've got what we needed, Watson.
This conspiracy reaches further Mùa than này we đi xa thought. hơn chúng ta I tưởng. don't suppose you've ever been to New Orleans? You are joking. I seldom do. Let's go. There's no time to waste. Rồi, Nothing in this world that cannot be explained with logic and reason. Nothing in this world. Holmes? Hmm? You seem troubled. I'm not troubled, Watson. I am preoccupied. That place was awful. Inhumane. It would be natural to experience some feelings of shock or fear. Men reduced to gibbering imbeciles, numb beyond recognition, powerless to ông quá help sợ ông nói themselves. cho Hợp đang When gọi a là doctor sợ does hãi go hoặc là wrong, đang bị they're the first of criminals. sốc. They have the nerve and they have the knowledge. That woman did not deserve the title. Such casual cruelty for such selfish aims. I knew another man like that once. He treated my mother, perhaps even killed her, depending on who you ask. My sincere condolences. In the end, she was just a shadow of herself. The outline of the person I recognized, but lacking all else. She was pushed until she cracked. Should you see me cracking, John, I must ask you to intervene. Nothing compels us to pursue this matter further, Sherlock. We can return to London, report what we have discovered. Let more capable hands take over. Alas, there are no such hands. Ông Watson ông kêu là thôi đi giờ quay về London để báo cho cảnh sát về những thứ mà chúng ta đã tìm được. Mà sao nó không chịu? Nói tôi phải tới vụ này tới cùng. We draw nearer to New Orleans with every passing minute, and thus closer to the answers we seek. Those answers for all their perversity. Tại vì nếu mà quay về á là sẽ bị gọi là bứt dây động rừng á. Với hai nữa là cái thời gian nó quan trọng. So be it. I know you to be a diligent author, but if I may make one request. Kindly omit my mother and her suffering from your tale. Of course. Thank you, John. Tới một cái khu tới thui thì ghê hơn nữa. Vô gần luôn rồi. Khu này còn ghê hơn nữa. Tới Mỹ à. Chương 4. Scotland. Holmes, after our trip to nippy Switzerland, I can certainly use some of this New World heat. Do not get carried away, Watson. What we could certainly use are answers to Đúng rồi, my này đi khắp thế questions. giới luôn. I know, but you look exhausted. Why don't we find the hotel first? We shall rest when our investigation is over, and not a moment sooner. I shall ask you to handle our bags while I search for the bank. As you wish. Oi! Stop it, you! Our luggage! Good Lord, what have you done? That's my stuff. I'm sorry, mister. Not It an was an auspicious accident. start. Ông này ông làm dục rớt rồi hành lý tôi hết trơn. I'll handle it. You go on ahead. Có bằng chứng đang dẫn đến ngân hàng. Giờ mình phải đi kiếm ngân hàng. Tại cái thằng này nó dính tới vụ mà mua bán đá quý. Chưa có thông tin gì đó. Đi kiếm đã. Do you know anything about this? My dear fella, you're talking to the right man. Ngân hàng có thể tìm thấy được cái trên khu phố từ cảng phía bên trái của tòa nhà. Help me, please. I don't want to disappoint you, but I'm clueless. Bên trái tòa nhà đây.
Là tòa nhà ở giữa đúng không? Chính diện, giờ đi qua bên trái. Hỏi thăm rồi. Got a spot in mind. Actually, I'm not sure yet. Phải đâu. Rộng quá trời luôn. Clip. Trạm cảnh sát. Cái nào là cái ngân hàng. Đi vô trong này kìa. Rộng quá trời. Đó một cái khu mới. Qua bên phải kìa. Rộng dữ trời. Can you satisfy my curiosity? I don't wish to be rude, but I don't have a clue about this. Nào ở đây? Excuse me, just one question. What makes you think I can be of any help? Hỏi không thèm trả lời đi chứ. Anh em đang xem live video tôi nha. Cảm ơn mọi người. Một khu mới. Quá dày rộng. Xuống đây kìa. Giờ trước tiên là phải đi khám phá cái khu này đã. Coi ở đây nó có cái gì đó. Very good. Oh, yeah. Phố ngư dân. Lận. Rộng thiệt sự. Hẹn nằm đâu ta? Phố người Hoa nè, giao đồng đàn nè, khu phố Tàu. Chỗ này tới 4 điểm luôn. Excuse me, just one question. I'm sorry. You should search for answers somewhere else. Cái này không biết gì hết trơn. Cái này là hết nè, không có đường đi tiếp. Tôi nghĩ ngân hàng vòng vòng khu này thôi. Black opals being auctioned at the banking house of E.W. Gray. Bạn có thể tìm thấy trên con đường cảng. Looks like someone's nightmare.
May I ask you something? Sounds familiar, but no. Ask someone else. Không ai biết hết trơn. Đi đi nè. Hàng có thể tìm thấy ở trên con phố đi lên từ cảng ở phía bên tay trái của tòa nhà. Tổng thể bến cảng đối diện khu phố tàu. Rồi, phố tàu đâu? Tàu đây. Vậy nó nằm ngay góc này nè, chỗ này nè. Đối diện khu phố tàu. Tàu. Hai Nhung. Phố tàu đây, đối diện khu phố tàu. Đây đúng không? Mr. Đúng rồi. Frank Barnaby, right? Auction's about to start. Đấu giá sắp bắt đầu rồi. Quan sát con này đã. Da đen. Nheo mắt. Ông này bị cận. Đọc cái gì đây? Báo lá cải giấu mặt. Amber Lincoln còn sống. Cái gì đó trong túi? Bánh mì sandwich. Bảo vệ ngân hàng là một nhân vật có thật. Hình như ông Lincoln này ông chết rồi mà đúng không? Bị ám sát á, tổng thống á. Ông đọc nhiều quá nên mới bị cận. Cái thứ hai đúng rồi. Làm ra hình phạt con bò đồng. Bò đồng là thời Hy Lạp. In the flesh. Now, if you'll excuse me. Well, hold up. Written invitation for... Giấy mời. Can I present another piece of identification? Giờ mình không có giấy mời. Nope. That's why we send the invitation. Có dụ vô được không vô được. Nó phải có giấy mời mới vô được. Over here. À ông Watson. None. They're holding an auction invitation only. Có vốn nhờ The good news is chui vào chỗ bán đấu we giá. have one. We need Mà to giờ phải có find giấy Mr. mời mới vô được. Who? Frank Barnaby, most likely a local. Tại cái thằng Do you gọi think là Mr. Barnaby would be happy to share his invitation? chủ mù á. Let us Nó có first find him, then dính we dáng can tới see if vụ he's the mà generous type. đá quý. Coi thêm thông tin. Cái ông Franklin Barnaby này, ông này là ông nào ta? À là người bán viên đá quý. Can I ask you a question? I thought no one would ever ask. Dân địa phương nói rằng anh ấy sở hữu cửa hàng tàu. Tự nhiên nó hỏi bà này đại, tự nhiên có trẻ có thêm thông tin nè.
Bây giờ mình quay qua khu phố tàu để kiếm cái thằng Barnaby. How marvelous, Holmes. A city within a city. Indeed, sorry that I those don't lanterns know. are You delightful. might ask the It others. is as though we have been transported Không to gì your giải light thích itself. cái Lon. Cái vụ mà Edwin đó hả? Edwin chiến công nhiều lắm. 12 chiến công tôi đâu có nhớ hết đâu. Can you satisfy my curiosity? I don't wish to be rude, but I Tôi nhớ don't mày have a mãi clue có mấy about cái this. Could you help me? Doesn't remind me of anything. Someone else might help you better, sir. Cái gì đó? Tên của ổng nè. Đây hả ta? Locked. No one's Phá here. rồi, không ai ở đây hết. Bây giờ làm sao đi? Vô đây. Cửa hàng của ổng khóa rồi. Hàng đóng cửa. America, Holmes. I never thought I should be so lucky as to visit. Thì đi lẻn qua cửa sau, đi lẻn cửa sau. Could you help me? I'm so sorry. I can't be of help. Nè bài. Rồi sao để vô được cái quán của ổng ta? Khóa rồi. Rối thiệt sự. Do you know anything about this? Don't be angry with me, sir, but I don't know. Chồng này nữa. Cái này như kiểu mà chơi cò cò rồi đó. Giờ không biết làm sao đây. Tụi con nó khóa rồi. Are you able to help me? I'm sorry, you should search for answers Hỏi không ai somewhere biết hết else. trơn. Is this familiar to you? I'm sorry. You should search for answers somewhere else. 12 thử thách. Chiếc sư tử khổng lồ. Locked. No one's here. À, nhìn vô. Rather unassuming for a jewelry store. Khá khiêm tốn với một cửa hàng trang sức. Damn, he at it again. Barnaby still owes you. If he can't pay in greenbacks. À, cái thằng chủ đó bị nợ. Mấy thằng này nó thấy tôi nhìn vô nó. Mấy này tưởng tôi là chủ nợ lại đòi nợ. Bà Joe, nhân viên của cửa hàng đã xác thật tính chính xác của các viên đá. Thêm một người đó tên là Joe nữa. Tinh quá. Đã nói chuyện hay này coi. May I ask for your assistance? I'm bone tired, but yeah, I'll help you. Ngon. Hay quý ông nói rằng Barnaby nợ họ tiền. Anh ta nổi tiếng là một người nghiện rượu và hiện đang say khướt tại một quán bar địa phương. Anh ta có thể nhận ra bởi một chiếc mũ chiếc áo màu vàng
Áo khoác màu xanh lá. Giờ tới quán bar thôi. Bà ở đâu? Đừng có đủ thông tin rồi đó. Mẹ hồi nãy tôi hỏi hai thằng kia không trả lời. Tại tôi ngó vô cái rồi tôi ngó vô cái cửa tiệm nó mới giả bộ nó nhỏ. Ba nằm đâu? May I ask for your assistance? It isn't possible for me to help you. I'm sorry. This place, there's a Spartan charm, does it not? It does. My soul will always À đây. yearn. May I ask you something? Sorry, mister, I can't help you. Ask someone else. Ở sao bà chủ con rơi? Bá thù con rơi cũng rớt. Lúc mà tôi chơi Assassin thì không bàn mấy cái vụ Hy Lạp đâu. Lúc mà tôi chơi Sherlock Holmes thì bàn cái vụ Assassin. Bó tài. Quán rượu ở đâu ta ơi? Này hả? Được. Ở đây đúng không? Nè tôi thấy ở đây nó có mấy cái thùng rượu nè. Ở đây không? Chơi tới đoạn này tôi nhớ Red Dead Redemption quá. Những con game mà cực kỳ hay, là xuất sắc luôn á, hay hơn cả GTA 5. Chắc đây là quán rượu rồi, đây nè. Ở đâu? Không thấy đường vô luôn. Quán đéo gì mà không có được vô. Can you satisfy my curiosity? I'm sorry. You should search for answers somewhere else. Tính ra ngày xưa hiện đại con của Zớt thì cũng đâu có ai mà chứng minh được, đúng không? Ví dụ như mình nhận mình là con của Zớt, con của thằng Zớt thì ai chứng minh được? Đâu ai chứng minh được là mình là con hay là không phải đâu. Cứ thằng nào mà muốn mạnh là cứ nhận tôi là con Zớt rồi cái cột hơi các kiểu. Đâu phải. Giống Hercules từ đó Hercules chắc gì. Ơi, đang đi thêm một người mà mất tích đó nè. Sun Tao dịch ra tiếng Việt là dịch ra tiếng gọi là Sun là cái gì? Sun là hình như Ngô đúng không? Ngô Tào à, 34 tuổi. Ông Tào Tháo nè, Ngô hoặc là Ngô Tháo. Chinatown là khu phố Tàu á. Rất nhiều vậy. More people missing here too. Mất tích ở đây quá nhiều. Our ship leaves tomorrow morning. No room for Tàu. sightseeing then. Chúng tôi sẽ khởi hành vào ngày mai. Quá nhiều người mất tích. Thêm một manh mối nữa. Nó ngủ đâu trời. May I ask for your assistance? No, never heard nothing. Mấy bà này cục xúc hỏi làm gì không biết được người ở đây mà làm gì không biết được quán rượu. Đâu tôi đi cùng hết trơn rồi.
Đây không? Help me, please. I don't wish to be rude, but I don't have a clue about this. Vô rồi. Ôi, rộng quá. Kiếm cái quán rượu kiếm hoài không ra. Cái quán rượu nè. Đúng không? Sao không có đường vô? Ý. Nè. Barnaby, unconscious but with his eyes open. Ôi, ngủ rồi. Lấy cái tờ giấy trước. Cái giấy mời tham gia đấu giá. Look, Watson, the two of you are just alike. Oh, great. So I look like a haggard alcoholic. Eureka! What have you got? Nói ông này An idea. nhìn khá First, giống we'll need Mr. Watson. Barnaby's clothes. Còn Watson giả bộ làm cái ông này. Tiêu. Lấy nón lấy áo. Holmes. Watson, time is of the essence. You will go to the bank, not as yourself, but as Frank Barnaby. Holmes, we look nothing alike. The hat and coat will do the heavy lifting. Just stay cool, play the part, and no one will notice the difference. Trust me. Holmes, must we really indulge in this farce? Đây. It worked in Switzerland, didn't it? Sure, Mình if you redefine quay lại ngân hàng thôi. Where's my cash, Frank? In the bartender's tip. Where's my cash, Frank? In the bartender's tip jar? Đụng người nào là người đó đòi tiền à. Mặc bộ đồ này vô giống ông kia quá. Giống ông Phan quá. Ông Phan Barnaby á. Where's the money, Barnaby? Thấy không? Gặp ai cũng bị đòi tiền. Phải. I'll wait here so as not to arouse suspicion. Mr. Barnaby. Right you are. Shop owner. Right. Your invitation, sir? Here you go. You okay, sir? Seem to have the jumps. I'm in a rush. Come on in. Rồi, vô. Heavens, I never seen gems so big. I simply must have them. Do you know anything about this? It isn't possible for me to help you. I'm sorry. Đá quý. Sorry, I'm just dealing with another client's request. Please wait a moment. Vô. Vậy thôi. Excuse me, just one question. You better ask someone else about that. Không ai trả lời tôi chơi gì. Bà này coi. Can you satisfy my curiosity? I have no idea what you're talking about. Thông tin gì hết trơn. Ra thôi. Do not worry, Watson. You look the part, now act it. Remember, in and out, so 10 minutes tops. You've got this, Mr. Barnaby. Chưa đủ à. Vô lại coi. Chưa đủ thông tin.
help me, please. You better ask someone else about that. May I ask you something? I'm sorry, but I've never heard of that. Is this familiar to you? I'm so sorry. I can't be of help. Hỏi hết mấy người này rồi, không có ai biết gì hết trơn. Lên trên được. À đây. This might be useful. I'll make a note. Nhà hảo tâm là người quyên tặng mấy cái này hả? Morning, sir, and welcome to the E.W. Gray Banking House. The auction will begin lấy được cái đó xong rồi nói chuyện bà này mới shortly. được. Zoe Clemens, and I'd be delighted to help you. Pleasure to meet you, Miss Clemens. I am Frank Barnaby. I do have some questions, if you don't mind. Vì đá quý này có gì đặc biệt? These gems are rather curious. What can you tell me about them? These rare beauties are black opals, all the way from Coober Pedy, South Australia. When they catch the light, the dark stone becomes a brilliant rainbow. It's something special. Vì người chủ cũ. Forgive my curiosity, but who was the previous owner? Sir, I ain't at liberty to disclose them details. It doesn't say where these stones came from, no provenance, no previous owner. I'm starting to suspect they were illegally procured. What? We would never. I can assure you these gems were bought from one of New Orleans' most upstanding citizens, a philanthropist no less. Những việc này được mua từ những nhà từ thiện, không phải là hàng ăn cắp. Dog Barnaby. Didn't think you'd sober up for the auction. An hour ago, you were 3 sheets to the wind. Oh, you know, I hold my liquor better than most. And the auction was an important business opportunity. An important business opportunity? Ha! What have you done with the real Barnaby? Họ đã biết tôi là Barnaby giả rồi. Maybe I'm drunker than I thought, mister. Mister? What's wrong, Frank? You're looking pale. Don't you recognize your old pal, Grub? Ông này là bạn của ông Barnaby, cảnh sát trưởng. Rồi luôn. Bị lộ thông tin rồi. Mối đe dọa thời trang. Chó không răng rồi không? Sorry, Sheriff, but I don't have time for this. Now, Frank, when I'm talking to you, everything else waits. If I want to talk, you talk. If I say jump, you say off which pier. Do we understand each other? Yes, sir. Good. Now, while I have you, there's the matter of your outstanding fines. Tiền phạt trên thanh toán của tôi đâu? I've been more than reasonable, but I'm afraid the bills come due. Cái hàng kia bị tiền phạt. I'm afraid I don't Tôi không có gì trên người. That's funny. Ain't you at the auction? I weren't born yesterday, Frank. Now,
Assault, battery, disorderly conduct, that's serious stuff. You got off easy, but if you don't pay up, things get a whole lot worse. Look, Sheriff, I'm not actually... Whoa, whoa, whoa. Think careful now, because Frank Barnaby only owes us cash. But fraud, impersonation, that's weasel behavior. And you know what we do to weasels round these parts. Feed 'em to the gators. So, Frank, what's it gonna be? Here's all I have. Tốn tiền. Mấy đồng. Mighty fine of you. The people of this parish deserve peace. They don't take kindly to visitors. Không hăm dọ. Don't miss that boat tomorrow morning. Cái tiền đóng phạt là ít, nhưng mà cái... Biết rồi là bác sĩ rồi. Đổ rồi. Is this familiar to you? You better ask someone else about that. Đổ thông tin rồi. I told you, Holmes. I told you it was a bad plan. Now we're penniless and... Giờ tôi không còn một xu dính túi. Hysteria gets us nowhere, Watson. Tell me what happened. The sheriff saw right through me. He knew who I was from the start. Extorted me for every coin I had. Bah, all that matters is what you learned about the gems. I shan't discuss it while still wearing that blighter's clothes. I'm going back to the boat to get changed. Chưa đủ thông tin. You know, I think the look actually compliments you. Chắc bây giờ mình phải tới đồn cảnh sát á. Why bother changing it? Đây. Phá cửa mà. Forget the sheriff. I'm sure it was simply bluster and bloviation. Tôi ốp nha anh em. Tới đây cái đầu tôi hết suy nghĩ nổi rồi. Từ bữa sau mình chơi tiếp. Ngày mai làm assassin nha anh em. Ok. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Rồi tôi ốp đây. Bye bye.